Hello students, we are from GVHD Educational System. My name is Teacher Toby and this is Teacher HIzijN. Today we are going to begin Unit 5, which is Vietnamese food and drink. We're going to begin with Lesson 1, Getting Started, a Closer Look 1. Cô Hiền và thầy Toby rất vui được gặp các em trong buổi học ngày hôm nay. Hôm nay thầy cô sẽ giới thiệu về phần kiến thức và một số bài tập trong bài Unit 5 chủ đề đồ ăn và thức uống Việt Nam. Phần đầu tiên đó là phần Getting Started và phần A Closer Look 1 trong trang số 46 đến trang số 49 của sách giáo khoa tiếng Anh lớp 7 tập 1. Bây giờ các em hãy xem thầy Toby giới thiệu về cấu trúc của bài học ngày hôm nay nhé. Teacher Toby. Okay, let's take a look at today's lesson. We're going to begin with some vocabulary. We will introduce to you some words that we use when we talk about food and drink. Also words we can use to describe the appearance and taste of different food and drink. Appearance is what the food and drink look like, and taste, what it tastes like. Also verbs for cooking, different things that we do when we cook. Finally, we will do some pronunciation. We have two sounds for you today. We have o and o. Very similar, and we will practice the difference. Bài học ngày hôm nay gồm có hai phần chính. Phần đầu tiên là phần từ vựng. Phần từ vựng thì chúng mình sẽ học thông qua phần bài hội thoại và một số phần bài tập liên quan. Ví dụ chúng mình sẽ học về những chủ đề đó là phần chúng mình sẽ hình dung ra các món ăn và vị của các món ăn là như thế nào. Cùng theo đó là một số động từ để thực hiện trong việc nấu ăn. Và phần thứ hai đó là chúng mình sẽ học phần phát âm. Đó, phần phát âm ở đây thì chúng mình sẽ học hai âm chính ở đây là âm O dài và âm O ngắn giúp cô Hiền nhé. Khá là phát âm tương đối gần giống nhau nhưng mà thầy Toby sẽ giúp các bạn. Còn bây giờ chúng mình sẽ đi vào bài học chi tiết. Teacher Toby. Okay, let's begin. First we will do some listening and reading, where we will introduce to you some new vocabulary. So we would like you to listen to the audio tape. It's a conversation between Phong and his mum, talking about what Phong can have for dinner. So find the audio script, find the audio, listen and read at the same time. Với phần đầu tiên ở đây là phần bài hội thoại, thì chúng mình hãy nghe lại phần ở nhà và cùng với đó là đọc lại phần audio script ở trong sách giáo khoa để chúng mình có thể nắm được nội dung của bài hội thoại này nhé. Đó là bạn Phong và mẹ của Phong để cho Phong có thể chuẩn bị thế nào cho bữa ăn tối một mình nhé. Ok, Teacher Toby. Okay, let's have a look. Here is the start of the script. So we would like you to play the audio, listen and read along. Đây là phần đầu tiên của bài hội thoại thì chúng mình hãy cùng đọc lại và cùng nghe lại đoạn băng để làm sao nắm được nội dung nhé. Teacher Toby. Okay, we also have the second half. Okay, so if you cannot find the conversation in your book, you can pause this video and read as you listen to the audio. Với đây là phần thứ hai của phần bài hội thoại. Thầy lưu ý giúp các bạn đó là nếu mà chúng mình chưa dở được sách ra thì chúng mình có thể nhìn lại nội dung của phần bài hội thoại ở trên phần video thầy cô đã đưa ra nhé. Còn bây giờ chúng mình sẽ chuyển ra phần làm bài tập áp dụng. Ok, Teacher Toby. Alright, let's begin our exercises. We have some questions for you. So if you were listening carefully, reading, you should know the answers to these questions. Với phần bài đọc đầu tiên ở đây là chúng mình sẽ trả lời những câu hỏi mà đề bài đưa ra theo nội dung của bài hội thoại. Chúng mình hãy đọc những câu hỏi thật là kỹ và check lại trong phần bài hội thoại để chúng mình có đưa ra câu trả lời chính xác nhé. Number 1. Our first question. Why must Phong eat dinner alone? So why is he eating dinner alone? Because his parents are going to the opera tonight and they won't be home until very late, 9 p.m. So he must eat alone. Với câu hỏi đầu tiên ở đây mình có từ hỏi là why. Lý do tại sao Phong lại ăn tối một mình? Bởi vì bố mẹ Phong đi xem hát opera và họ sẽ không về nhà cho tới tận lúc 9 giờ. Cho nên Phong phải ăn tối một mình. Ok,
Number 2. So, how much rice is left? How much rice is left? Phong says there is some rice left from lunch. So he can have the rice that they had at lunch. Với câu hỏi thứ hai, câu hỏi về số lượng how much. Và lưu ý cho cô, rice ở đây là cơm hoặc là gạo đều không đếm được, cho nên mình phải dùng từ hỏi là how much cho cô nhé. Còn bao nhiêu cơm? Chỉ còn một ít cơm từ bữa trưa thôi. Rất là ít. Ok, number 3. Number 3, what should Phong do with the rice? Yeah. So Fong's mother tells him that he should warm it up. He should warm it up. So he could use a microwave and warm up the rice. Với câu hỏi thứ 3 ở đây là Phong sẽ phải lên làm gì với phần cơm còn lại đó. Thì mẹ dặn Phong đó là phải làm sao? Làm ấm, làm nóng cơm lên để chúng mình mới có thể ăn và không bị đau bụng. Thì Phong nên sử dụng có thể là lò vi sóng để có thể hâm nóng cơm. Ok, number 4. Number 4, what will Fong's mother buy tomorrow? So they ran out of something. They do not have it. So Fong's mother tomorrow, she's going to buy milk. So she'll buy some milk tomorrow. Với câu hỏi thứ 4 là mẹ của Phong sẽ mua gì vào ngày mai. Các bạn hãy kiểm tra tủ lạnh của nhà Phong. Và chúng mình đã đọc ở trong bài hội thoại. Thì có thể là gì? Tủ lạnh nhà Phong đã hết sữa. Và ngày mai mẹ Phong mới có kế hoạch là mua sữa cơ. Ok, number 5. Number 5, what can Fong drink instead of milk? So there is no milk, so Fong must drink something else. He can drink orange juice. So instead of milk, he can drink some orange juice. Với câu hỏi cuối cùng ở đây thì vì đã hết sữa cho nên bạn Phong sẽ phải uống gì thay cho sữa? Ở đây đáp án đó là nước cam. Ok, các bạn kiểm tra lại đáp án một lần nữa và chúng mình sẽ chuyển sang phần bài tập tiếp. Teacher Toby. Okay, let's move on. So there are many words in this conversation. Some of them are different types of food. We also have different types of drink. Now, food, you have to chew. It is solid. But drink is like liquid. So separate the food from the drink. Với phần bài tập tiếp theo, bài tập 1B, ở trong đoạn văn thì có rất là nhiều đồ ăn và thức uống mà chúng mình có thể nhìn thấy. Ở đây thì chúng mình hãy liệt kê lại cho cô, phân loại ra đâu là đồ ăn, đâu là thức uống. Food là đồ ăn, drink là thức uống. Kiểm tra lại cho cô trong đoạn bài hội thoại. Bây giờ các bạn đã có đáp án chưa? Thì Toby sẽ đưa ra đáp án để các bạn có thể kiểm tra lại nhé. Teacher Toby. Okay, so let's look at our food first. We should have tofu, fried vegetables, bread, noodles, and finally, rice. Next, let's look at the drink. So, drink. Our example is milk. We also could see juice. You can have many different types of juice. Mineral water. Finally, orange juice. This is what Phong will drink instead of milk. Vừa rồi thì thầy Toby đã thống kê lại cho các bạn đâu là đồ ăn, đâu là thức uống ở trong bài hội thoại vừa rồi nhé. Với phần đồ ăn thì ở đây mình có danh sách đó là thịt này, đậu phụ này, rau củ quả xào, bánh mì, bún hoặc là phở và cuối cùng là cơm. Với phần đồ uống thì mình có danh sách liệt kê đó là sữa này, nước ép này, nước khoáng và cuối cùng là nước cam. Các bạn hãy kiểm tra lại xem chúng mình đã liệt kê đủ giống như thầy Toby chưa? Thì chúng mình sẽ chuyển sang phần bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, let's move on. Now we'd like you to look at these pictures and see if you can match what these pictures are called. So we have lemonade, green tea, beef noodle soup, omelette, sweet soup, noodles, turmeric, shrimp, tofu, and eel soup. Now try your best to look at these pictures and match them with the correct name. Với phần bài tập tiếp theo, bài tập số 2 thì chúng mình hãy
tìm những bức tranh phù hợp về nghĩa với những từ tiếng Anh ở đây đều là những món ăn hoặc là những đồ uống yêu thích của các bạn, đúng không? Bây giờ chúng mình hãy đến với number 8. Okay, let's have a look. Here we have our answers. So, number 1, this picture here, you can see it is eel soup. Với bức tranh đầu tiên, bức tranh số 1 thì mình có thể có được món ăn đó là món súp lươn. Ok, number 2. Number 2, here looks like we have some noodles. Noodles. Với bức tranh thứ hai là mình có món bún. Ok. Number 3, this is A, lemonade. Bức tranh thứ ba đó là nước chanh. Number 4, we have green tea. Bức tranh thứ tư đó là trà xanh. Number 5, this is an omelette. Bức tranh thứ 5 đó là món trứng omelette của chúng mình đấy. Ok, number 6. Number 6, here we have tofu. Bức tranh thứ 6 đó là món đậu phụ. 7, we have turmeric. This is a type of spice. Với bức tranh thứ 7 ở đây mình có một loại gia vị đó là gia vị nghệ tây. Ok. Number 8. 8, you can see we have a shrimp. A shrimp. Với bức tranh số 8 ở đây là mình có đó là món tôm. Okay, number 9, this is our sweet soup. Với bức tranh số 9 thì đấy là món rất là yêu thích của chúng mình, đó là món chè. 10 is our beef noodle soup or phở bò. Với bức tranh cuối cùng thì chúng mình có một món ăn rất là nổi tiếng ở Hà Nội của chúng mình, đó là món phở bò. Hầu hết mọi người đều yêu thích. Ok, các bạn hãy kiểm tra lại đáp án một lần nữa và chúng mình sẽ chuyển sang phần bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, let's move on. So now we would like you to talk to a partner. We would like you to talk about your favorite types of food. So ask questions to each other. Like, what questions can you answer? What's your favorite food? Something like this. So here we have an example. What's your favorite food? It's phở bò or beef noodle soup. When do you eat it? In the morning. In the morning. Just ask simple questions about food. What does it taste like? What does it look like? When do you eat it? Is it hot or is it cold? Different things like this. When you finish talking about your favorite food, why don't you talk about foods that you do not like? So practice, have a conversation, talk about food. Với phần bài tập số 3 này thì chúng mình sẽ luyện nói một chút ở đây. Chúng mình sẽ thực hành với bạn cùng lớp của mình hoặc là bạn cùng ban để đưa ra những bài hội thoại hỏi về phần những món ăn yêu thích của bạn hoặc là những đồ ăn yêu thích của bạn của mình là như thế nào. Thì ở đây mình có một ví dụ ở đây là ví dụ đồ ăn yêu thích của bạn là gì? Đồ ăn yêu thích của tôi là phở bò. Thì khi nào bạn thường ăn món đó thì chúng ta thường ăn vào buổi sáng. Hoặc là chúng mình có thể hỏi là vấn đề khác như là bạn không thích món gì hoặc không thích đồ uống gì thì bạn của mình cũng có thể trả lời được. Thì chúng mình hãy luyện tập thêm với bạn cùng lớp của mình nhé. Để có được những cái phần thực hành rất là hay như thế này. Ok, còn bây giờ thì các bạn hãy chuyển sang phần bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, so once you've finished talking to your friend, we'll move on. So, I would like you to listen and repeat these adjectives. These are words we use to describe food. First, I will tell you about the word in English, and then HIėjN will tell you in Vietnamese. Our first word is bitter. Now, this is like drinking tea or coffee with no sugar. This is bitter. Ở đây thì chúng mình có một danh sách đó là các tính từ để miêu tả về các đồ ăn và thức uống. Thì thầy Toby sẽ đọc bằng tiếng Anh, còn cô Hiền sẽ giải nghĩa bằng tiếng Việt. Với từ đầu tiên ở đây có nghĩa là đắng. Ok, number 2. Delicious. This is, we really like it. It tastes very good. Từ thứ hai có nghĩa là rất là ngon. Một vị rất là chúng ta yêu thích. Number 3.
Number 3, tasty. This is similar to delicious, but delicious is very good. Tasty is good, but not as good. So tasty, I like it. Delicious, I really like it. Với từ thứ ba ở đây, từ tasty cũng có nghĩa là ngon, nhưng mà ở mức độ sẽ thấp hơn so với từ delicious. Từ tasty chỉ có nghĩa là tôi thích nó thôi, còn từ delicious có nghĩa là tôi rất là thích nó, tôi rất là nghiện món ăn đó. Ok, number 4. Number 4, sweet. This is things that have sugar. So something like fruit, or candy, or soda, or juice. They all have sugar. Từ thứ tư mang nghĩa là có nghĩa là rất là ngọt, thường để miêu tả cho những trái cây ngọt hay là những đồ ăn có đường như là kẹo này hay là món canh ngọt. Ok, number 5. Number 5, salty. So it has salt in it. Something like potato chips or French fries. Với từ thứ 5 có nghĩa miêu tả đó là mặn. Number 6. Spicy. This normally means it has chili. It's very spicy. Từ thứ 6 có nghĩa là cay. 7, we have fragrant. Now this means it smells very good. Từ thứ 7 có nghĩa rất là thơm. Finally, sour. Now this is like lemon. If you have lemon, ooh, sour. Từ thứ 8 có nghĩa là chua. Okay. Ok. So listen to me and repeat the adjective. First we have bitter. Bitter. One more. Bitter. Good. This word is delicious. Delicious. One more. Delicious. Good job. This is tasty. Tasty. One more time. Tasty. Very good. Sweet. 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 One more time. Sweet. Very good. Here we have salty. Salty. One more. Salty. Well done. This word is spicy. Spicy. One more time. Spicy. Very good. Here we have fragrant. Fragrant. One more. Fragrant. Well done. And our last word, sour. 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 Well done. Okay, let's move on. Now, we would like you to use these adjectives to talk about different foods. So we have an example. Green tea is bitter. Or coffee is bitter. I said that sweet is like fruit. So an apple is sweet. Or Coca-Cola is sweet. So look at different adjectives and see if you and your friend can say an example of what is tasty or what is salty. Với phần yêu cầu tiếp theo của đề bài đưa ra thì chúng mình có thể thêm vào cho cô một số tính từ khác để miêu tả về các đồ ăn nhé. Còn với những tính từ mà đề bài đã đưa ra thì chúng mình hãy đặt những cái câu hoàn chỉnh để miêu tả về đồ ăn thức uống với các tính từ đó. Ví dụ ở đây là mình có từ câu trà xanh thì rất là đắng. Tương tự đó thầy Toby cũng giới thiệu cho chúng mình có thể là cà phê cũng đắng như vậy. Còn với ví dụ như là tính từ ngọt thì mình có thể là táo ngọt này, coca thì rất là ngọt, thế là đồ uống. Thì chúng mình có thể về nhà tự đặt thêm giúp cô nhé và luyện tập nói với các bạn để trao đổi những cần kiến thức đó. Ok, còn bây giờ chúng mình sẽ chuyển sang phần bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, let's move on.
Now we have a game for you to play. What's your favorite food and drink? So you're going to work in a group with many friends. I want you to describe your favorite food. And then your friends have to guess what is your favorite food or drink. I have an example. It's my favorite drink. It's a bit sour, but it's also sweet. So sour, but sweet. I guess, is it lemonade? Yes, it is. Or no. Try again. So describe a type of food that you like and see if your friends can guess what it is. Với phần bài tập số 5 ở đây là có một trò chơi rất là thú vị. Ở đây là hãy đoán ra là đồ ăn yêu thích hoặc là thức uống yêu thích của bạn trong lớp của mình là gì. Chúng mình sẽ thực hiện hoạt động này theo nhóm. Các nhóm có một bạn sẽ lần lượt làm theo những cái yêu cầu mà đề bài đưa ra. Bạn đầu tiên sẽ miêu tả về đồ ăn hoặc là thức uống của mình yêu thích là gì, sử dụng các tính từ ở bài tập vừa rồi chúng mình đã học. Ví dụ ở đây là đồ ăn yêu thích của tôi là một đồ uống có vị chua này và cũng có vị ngọt nữa, thì chúng mình có thể đoán đó là gì. Có một bạn đoán đó là nước chanh, thì chúng mình thấy có là đúng hay là sai. Nếu đúng thì trả lời là yes easy, còn nếu sai trả lời là no. Và hãy đoán lại lần nữa đi. Trò chơi khá là vui và thú vị đúng không? Thì chúng mình hãy thực hành theo nhóm giúp cô nhé. Teacher Toby. Okay. So once you have a go at that, make sure everyone in the group has a go at least once. Now we'll move on. So we have different verbs here, doing words, that we use when we are cooking. So we would like you to use the correct verb to fill in the blank, describing what is happening in the pictures. We're going to complete the instructions with one of the words from the box. So look at the picture, what is happening, and then use the correct verb. Với phần bài tập tiếp theo là chúng mình đã chuyển sang phần từ vựng rồi. Ở đây thì chúng mình có rất là nhiều động từ liên quan đến nấu ăn. Thì chúng mình hãy đoán dựa vào các bức tranh đó chúng mình đang thực hiện hành động gì. Sau đó cô Hiền và thầy Toby sẽ giải đáp về nghĩa cho các bạn nhé. Với bức tranh đầu tiên, number 1. Okay, so we are going to be making an omelette. So first, we have to, with the eggs. And the word we use for this is beat. You beat the eggs together with salt and pepper. Với bức tranh đầu tiên ở đây có nghĩa là mình hành động đó là đánh trứng để làm món trứng ốp la. Thì ở đây mình có động từ beat có nghĩa là đánh trứng cùng với muối và tiêu để cho hòa nhuyễn với nhau. Okay, number 2. Number 2, you can see that this person is putting some cooking oil onto a pan. And the pan needs to have heat. So we heat the frying pan, warm it up, and add cooking oil. Bây giờ với câu thứ hai ở đây, bước thứ hai để làm đó là chúng mình phải là gì ạ? Làm nóng chảo, thì mình có động từ đó là heat, làm nóng chảo và đổ dầu vào chảo để chuẩn bị cho việc chiên trứng. Number 3. Number 3. Now we have the eggs that we beat, and we want to the mixture into the pan. And we call this pour. You pour the mixture into the pan. Với câu số 3, hoạt động tiếp theo của chúng mình đó là đổ trứng vào trong chảo, thì mình có động từ bua, lưu ý giúp cô. Number 4. Now we have our omelette cooking, and we need to do this. We need to. Now this is called fold. Fold. So fold the omelette in half. You can see here, fold. Với bức tranh thứ tư ở đây thì mình có việc chiên trứng thì mình phải chiên đều cho hai mặt đều chín. Thì mình có từ đó, động từ đó là lật trứng, ở đây có từ fold. Ghi nhớ giúp cô nhé. Và mình chuyển sang number 5. When you finish cooking and you have to give your cooking onto a plate or give it to someone, we serve. So
serve your omelette with some vegetables. So here it is, on a plate, serve. Với hoạt động cuối cùng của mình đó là việc trưng bày và phục vụ món ăn với một chút rau. Ok, mình lưu ý với động từ serve cho cậu. Các bạn đã ghi nhớ hết chưa? Chúng mình sẽ chuyển sang phần bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, let's move on. Now we have some more instructions for cooking, but they are not in the right order. So we have different instructions separated about here. So we would like you to rearrange the sentence so that the instruction makes sense. So put the words in the correct order to make sentences. Once we do that, we are going to reorder the sentences, show how to make a pancake. So first we must put the sentences into the correct order. Với phần bài tập tiếp theo ở đây là chúng mình sẽ được học đó là món pancake, đó là món bánh. Vừa rồi thì chúng mình đã học cách chiên trứng, thì bây giờ chúng mình sẽ học làm món bánh pancake ở đây. Với món này thì có các câu để hướng dẫn, nhưng mà các câu ở đây là chưa đúng về trật tự ngữ pháp của các từ. Thì bây giờ chúng mình phải sắp xếp lại trật tự sao cho chính xác về chuẩn nghĩa và ngữ pháp nhé. Với câu đầu tiên, number one. Okay, let's have a look. We have together, beat the eggs with sugar, flour and milk. Now, here's a clue. We have a capital letter. Whenever we have a capital letter, this is the start of the sentence. So we should start with beat the eggs together with sugar, flour and milk. So beat the eggs together with sugar, flour and milk. Với câu đầu tiên thì thầy Toby đã chỉ ra rằng từ đầu tiên của các câu bao giờ cũng là từ viết hoa, cho nên mình chọn luôn được động từ đó là beat, đánh trứng cùng với đường, với bột và sữa. Ok. Number two. So number two, remember, look for our capital letter. Pour a quarter cup of the mixture into the pan at a time. So each time, one pancake, one quarter cup. Với hoạt động thứ hai ở đây là chúng ta sẽ đổ 1/4 của lượng bột mà mình đã đánh rồi vào chảo để chiên. Ok. Number three. Number three, over a medium heat, heat the oil in a frying pan. So heat the oil comes first. We have our capital letter. And then over a medium heat. So heat, medium, not too hot, not too low, medium. In a frying pan. Với hoạt động tiếp theo đó là việc làm đổ dầu vào chảo và làm nóng dầu ở mức nhiệt độ là mức nhiệt độ trung bình thôi, chứ không phải mức nhiệt độ quá cao sẽ làm cháy bánh đó. Ok, number four. Number four, until golden and cook. This one's easy. We have our capital letter here, so cook until golden, until it's the color of gold. Với câu thứ tư ở đây thì rất là dễ rồi. Mình sẽ chiên đến khi chuyển sang màu vàng. Ok, the last. Last question. With some vegetables, serve the pancake. Now we have capital letter here, so serve the pancake with some vegetables. So serve the pancake with some vegetables. Và hoạt động cuối cùng của mình đó là trình bày và phục vụ món bánh này với một chút rau củ quả để chúng mình trang trí cho đẹp hơn. Ok, chúng mình kiểm tra lại đáp án một lần nữa và chuyển sang phần bài tập tiếp theo. So now we have to reorder the sentences so that we can make a pancake. We have to do something first, something next, next, finally, last. So let's take a look. Our first instruction should be beat the eggs together with sugar, flour, and milk. Vừa rồi đó là những cái câu chúng mình chỉ đưa ra các hướng dẫn để làm món bánh pancake thôi. Nhưng bây giờ chúng mình phải sắp xếp lại đúng thứ tự của các câu đó để có một trình tự chuẩn để làm món bánh đó nhé. Thì hoạt động đầu tiên vẫn đó là đánh trứng với bột và đường. Ok, number two. Next, we need to heat the oil over a medium heat in a frying pan. So you make the mixture and then we heat the pan.
Và hoạt động thứ hai của chúng mình đó là phải làm sao? Đổ dầu vào chảo và làm nóng chảo ở mức nhiệt độ trung bình. Ok, number 3. When we have our hot pan, we pour the mixture into the hot pan. Và hoạt động thứ ba là mình sẽ đổ 1/4 chỗ bột mà mình đã đánh vào trong chảo để chúng mình chiên. Ok, number 4. Now we need to cook until golden. So once we pour the mixture, we leave it cook until it's golden. Với hoạt động tiếp theo là chúng mình sẽ chiên cho đến khi bánh chuyển sang màu vàng thì chúng mình có thể ăn được. Ok, next. Finally, serve the pancake with some vegetables. Hoạt động cuối cùng thì bao giờ cũng là chúng mình sẽ mang bánh ra để chuẩn bị ăn thì chúng mình sẽ trang trí thêm với một chút rau. Ok, chúng mình đã biết được tuần tự để thực hiện món pancake thì hy vọng các bạn có thể về nhà thực hiện món này tại nhà nhé. Ok, còn bây giờ chúng mình sẽ chuyển ra phần bài tập tiếp theo. Teacher TOBY. Okay, so now we know how to make a pancake. Let's move on. Now we have some nouns. Different nouns about cooking, food and drink. We would like you to separate them into the correct columns. We have dishes. This is the final thing that we eat. And ingredients. Ingredients are what we use to make the dish. So if we have a dish which is pizza, this is the thing that we eat. This is our dish. But the ingredients are dough or bread, tomato sauce, and cheese. We use these ingredients to make the dish. So, look at these, decide what is a dish, something that we eat, and what is an ingredient, something we use to cook. Với phần bài tập tiếp theo ở đây thì chúng mình có thể nhìn thấy có một hộp rất là nhiều các danh từ ở đây. Có thể đó là những món ăn hoặc là những nguyên liệu dùng để nấu ăn. Cho nên bây giờ chúng mình hãy phân loại giúp cô Hiền. Với cột đầu tiên đó là các món ăn. Các món ăn đã hoàn thiện, ví dụ như là món phở bò chẳng hạn. Hoặc là còn cột thứ hai của mình đó là các nguyên liệu dùng để nấu ăn. Ví dụ như là gia vị, đó là gia vị nghệ Tây, đúng không? Thì các bạn hãy phân loại giúp cho cô. Bây giờ thầy TOBY sẽ giúp các bạn phân loại nhé, để tránh mất thời gian. Teacher TOBY. Okay, let's begin and look at our dishes. So things that we eat. We have spring rolls, beef noodle soup, noodles, omelette, sandwich, and a pancake. These are things that somebody would serve you. Ở đây thì thầy TOBY đã vừa đưa ra một loạt các món ăn rất là ngon ở đây. Món thứ nhất đó là món nem này, món thứ hai là món phở bò, món thứ ba có nghĩa là món bún hoặc món phở nói chung, món thứ tư ở đây là món trứng ốp lết, món thứ 5 ở đây là món bánh sandwich và cuối cùng là món pancake chúng mình vừa được học cách làm. Và bây giờ các nguyên liệu như thế nào? Teacher TOBY. Now our ingredients, different things that we use to make dishes. We have salt and pepper. These two normally go together. So salt, pepper. You don't eat salt and pepper. We have cooking oil. Noodles. So noodles can be an ingredient. We need noodles to make beef noodle soup. But you can eat noodles as a dish. Flour. We use flour to make cakes and bread. Turmeric is like a spice. And pork. Different things when you add pork to it. Với phần nguyên liệu thì chúng mình có gia vị đó là muối và tiêu. Tiếp theo đó là dầu rán này. Tiếp đó là noodle, ở đây thì có thể là nguyên liệu cần thiết cho món phở bò thì có thể là bún phở. Hoặc là chúng mình có thể dùng luôn đó là món phở, bún phở nói chung. Hoặc là phần tiếp theo ở đây là chúng mình có loại bột này. Cuối tiếp đó là nghệ Tây. Cuối cùng đó là món thịt lợn. Nguyên liệu thịt lợn rất là cần thiết cho các món thịt lợn nói chung. Ok, thì chúng mình hãy kiểm tra lại cho cô các phần nguyên liệu và các món ăn chúng mình đã có liệt kê đầy đủ giống như thầy TOBY hay chưa?
Còn bây giờ thì chúng mình sẽ chuyển sang phần bài tập tiếp theo. Teacher Toby. Okay, let's move on. Now we're going to start our pronunciation. Okay? So we have all these different words here, and they have two very similar sounds. These two sounds are O and O. Okay? So we would like you to listen to the word. I will say the word, and you must write them into the correct column. Okay? Với phần tiếp theo của chúng mình đó là chuyển sang phần phát âm rồi. Phần phát âm này thì thầy Toby sẽ giúp các em đọc những từ mà đề bài đã cho. Các bạn hãy đọc theo thầy để có những phần phát âm chính xác. Sau đó thì chúng mình sẽ chia phân loại cho cô đâu là những từ có âm O và đâu là những từ có âm O dài cho cô nhé. Bây giờ hãy lắng nghe thầy Toby đọc. Teacher Toby. Okay, so I will say the words 2 times, and you must write them in the correct column. Remember, this side is O. O. This side is O. O. So let's begin. Soft. Soft. Pork. Pork. Salt. Salt. Hot. Hot. Bottle. Bottle. Pot. Pot. Fork. Fork. Sport. Sport. Sauce. Sauce. Rob. Rob. Okay, so let's have a look. For the first one, soft. Oh, soft. Hot. Oh. Bottle. Oh. Pot. Oh. Rob. Oh. So we have oh. Soft, hot, bottle, pot, rob. Next, we have or. Pork. Or. Sport. Or. Fork. Or. Sport. Or. Sauce. Or. Okay, hopefully you got those right. Now, I'm going to repeat after me. Soft. Soft. One more. Soft. Hot. Hot. One more. Hot. Bottle. Bottle. One more. Bottle. This is pot. Pot. One more time. Pot. Rob. Rob.
rob. Well done. Next, we have our or sound. So, pork. Pork. One more. Pork. Sort. Sort. One more time. Sort. Fork. Fork. One more. Fork. This is sport. Sport. One more time. Sport. Last one. Sauce. Sauce. One more. Sauce. Okay, very good. Now, let's move on. So, I am going to read these sentences for you. When you listen, I would like you to decide which word I say. Now, both words have o or or. So here we have k, o, d. And here we have k, or, d. So you have to listen. Do I say cod or cord? Here we have p, o, t, and p, or, t. Sp, o, ts, sp, or, ts. F, ox, and f, ox. Finally, sh, o, ts, or sh, or, ts. So, very similar. You must listen carefully for the correct word. Did you hear? Với phần bài tập tiếp theo, sau khi chúng mình đã luyện tập ở phần bài tập số 4, rất là nhiều âm mà thầy TOBY đã đọc rất là nhiều lần và các em đã được lắng nghe rồi, thì chúng mình sẽ chuyển sang phần bài tập số 5 này khó hơn một chút. Đó là chúng mình hãy lắng nghe các câu từ 1 đến 5 thầy TOBY đọc và các bạn phải lựa chọn từ một trong hai từ mà đề bài đưa ra ở đây. Có thể là âm o dài hay là o ngắn của các từ sẽ khác nhau. Cho nên các bạn phải nghe thật là kỹ. Thầy vừa rồi thầy đã đọc lần lượt các âm rồi, phân biệt sự khác nhau giữa các âm. Còn bây giờ thì thầy TOBY sẽ đọc lần lượt các câu chính xác để các bạn đưa ra đáp án nhé. Teacher TOBY. Okay, so listen to me. I will say the sentence 2 times. You must circle which word you hear. So, number 1. Can you see the cod over there? Can you see the cod over there? Number 2. It's a very small port. It's a very small port. Number 3. Tommy doesn't like these sports. Tommy doesn't like these sports. Number 4. Where can I find the fox? Where can I find the fox? Last one, number 5. His uncle was short when he was young. His uncle was short when he was young. Okay, let's take a look. First, I said, can you see the cod over there? Can you see the cod over there? Next, I said, it's a very small port. Port. Number 3, Tommy doesn't like these sports. Sports. Number 4, where can I find the fox? Fox. And our last one, his uncle wasn't short, he was short when he was young. Short.
Okay, let's move on. That's it. That's all we have time for today. So let's review what we looked at. We studied lots of different vocabulary today. New words to do with food, drink, and cooking. We discussed different types of food and drink, different ways to describe the food, and different verbs we use for cooking, such as fold, or serve, or heat. We describe food like bitter, or sweet, or delicious. And we discovered many different words. Phở bò is beef noodle soup. Then we did some pronunciation. We had two sounds, o and o. They are very similar. O, o. So you have to concentrate when you say them and when you listen. Did you hear? Bây giờ cô Hiền sẽ giúp em tổng kết lại nội dung kiến thức của bài học ngày hôm nay. Phần đầu tiên là phần từ vựng, chúng mình đã được học qua phần bài hội thoại và một số phần bài tập. Thì phần từ vựng này chúng mình đã học được rất là nhiều món ăn và đồ uống ở Việt Nam. Ví dụ như món phở bò này, món trứng ốp lết này, hay là món bánh sandwich. Và tiếp theo đó thì chúng mình sẽ được học cách đó là miêu tả về các món đồ ăn đó với các tính từ như là tính từ đắng này, chua, cay, ngọt. Còn với phần tiếp theo là chúng mình có thể học được các động từ để làm những cái bước nấu ăn, ví dụ là món trứng ốp lết thì chúng mình sẽ có tuần tự các bước, hay là món pancake đề bài đã đưa ra thì chúng mình hãy về nhà có thể thực hiện nấu ăn những món đó nhé. Và với phần tiếp theo đó là phần phát âm. Phần phát âm thì thầy Toby đã giúp em đọc rất là nhiều âm, có âm o dài và âm o ngắn. Các bạn lưu ý giúp cô là chúng mình hãy về nhà luyện tập đọc theo thầy lại một lần nữa nhé, để sao cho có phần phát âm chính xác. Và lưu ý giúp cô ở đây có thể là âm o ngắn thì sẽ chỉ có chữ gì ạ? Letter O thôi. Còn với những âm o dài ở đây thì có thể letter O và đi kèm với letter A nhé. Đấy là cô lưu ý như vậy trong cái phần bài tập vừa thầy giải thích với các em lúc cuối giờ. Còn bây giờ thầy Toby sẽ giới thiệu về bài học tiếp theo. Teacher Toby. Okay, so that's the end of today's lesson. Next lesson, we'll be continuing Unit 5, Vietnamese food and drink. We'll move on to lesson 2. Bài học tiếp theo của mình vẫn là chủ đề của bài Unit 5, các món ăn và đồ uống ở Việt Nam. Nhưng ở đây sẽ là phần bài số 2. Bây giờ thầy cô phải nói lời tạm biệt rồi. Bye bye. Bye bye. See you soon.